Anh cả vào nhà đi. Mau vào đi anh. Đây chắc là vợ của Thạch Đầu nhỉ? Dạ đúng, tên là Lưu Hân. Hân à, đây là anh cả. Anh cả ngồi đi. Ai cha Thạch Đầu, cái nhà này của chú được đấy. Sáng sủa thật, sàn nhà này lát 11 măng hả? Thế này thì ngồi bệt xuống đất cũng được luôn. Lại còn bộ nội thất này nữa, đẹp thật đấy. Chả trách mẹ cứ ở lì đây không chịu về. Là tôi thì tôi cũng chẳng muốn về. Anh cả, lần này sang đây anh cứ ở lại chơi lâu một chút. Lưu Hân cố kìm nén biểu cảm trên khuôn mặt. Cô theo bản năng trợn tròn mắt nhìn chú Lỗi. Nói rồi mà, ở nhà còn đống việc đấy. Sắp đến lúc gieo lúa mì mùa đông rồi. Về muộn một ngày là mất một ngày công điểm. Ở nhà một đàn con đang đợi cơm kia kìa. Tôi không có tiền đồ như chú. Chỉ có mỗi bé Tiểu Hoa này nên chẳng vướng bận gì. Mẹ đâu rồi? Đến nhà ăn rồi. Nghe bảo hôm nay anh cả và Tiểu Hoa đến. Sáng sớm bà đã ra chợ mua thịt. Không mua được thịt nên bà qua thẳng nhà ăn. Bảo là muốn lấy mấy món da trò về tẩy trần cho mọi người. Tiểu Hoa, đây là mẹ con này. Mau gọi mẹ đi con. Tiểu Hoa giận dỗi lườm Lưu Hân một cái. Tiểu Hoa, mau để mẹ xem nào. Tiểu Hoa nép hẳn người ra sau lưng chú Lỗi. Bàn tay nhỏ nắm chặt lấy ống quần cha mình không buông. Con bé còn lạ chỗ thôi. Đợi nó quen cô rồi sẽ quấn lấy cô ngay. Ở quê con bé hiếu động lắm đấy. Ai mà thèm chứ. Tôi chỉ mong cái đứa danh con này cả đời đừng có gọi tôi. Buổi trưa về rất nhanh. Tiểu Hoa vừa thấy bà liền dang rộng hai tay chạy ùa về phía bà. Bà nội đây, cha ơi cục cưng của bà. Có nhớ bà không nào? Ở nhà ga con định bế nó. Lúc đầu nó còn chẳng cho con bé. Cái này thì trách ai được. Nếu anh sớm nghe tôi lấy vợ thì đã đón Tiểu Hoa sang ở cùng từ lâu rồi. Anh mới gặp nó được mấy lần đâu. Từ lúc nó mới bé bằng con mèo đã là tôi chăm rồi. Chắc chắn là thân với tôi rồi. Đúng không Tiểu Hoa? Tiểu Hoa hiểu được người lớn đang nói gì. Gật đầu lia lịa. Mẹ, anh cả, chúng ta ăn cơm thôi. Đúng, ăn cơm thôi, chắc mọi người đói lắm rồi. Trên bàn ăn, bà Chu không ngừng hối thúc. Con trai và cháu gái đều đói rồi. Ăn nhiều vào, ở nhà hiếm khi được bữa thế này. Anh cả, ở đây anh đừng khách sáo. Muốn ăn gì thì cứ ăn. Không đủ em lại ra nhà ăn mua thêm. Trong 5 người, chỉ có Lưu Hân là nuốt không trôi. Mùi gì thế này? Lưu Hân bịt mũi, vẻ mặt cực kỳ chê bai. Cô cũng từ gốc các bần nông mà ra. Ở đây còn bày đặt làm bộ làm tịch cái gì? Con thật sự coi mình là người thành phố sao? Mẹ, con không có ý đó. Muốn làm gì thì làm. Đây là nhà của em trai con. Cởi cái giày thôi thì ảnh hưởng đến ai chứ? Tôi xem ai dám nói nào. Chu đại ca cũng thấy khá ngại ngùng. Anh ấy cũng đã nhận ra rồi. Mẹ mình có thành kiến với cô em dâu này. Thạch Đầu, chuyện vợ chú là sao thế? Sao mẹ lại không để mặt người ta vậy? Ôi, bà Chu thở dài một tiếng, đem lý do Lưu Hân gả cho chú Lỗi kể hết một lượt cho con trai cả nghe. Con nói xem, sao mẹ có thể vui vẻ với cô ta được? Cứ nghĩ đến việc cô ta ở chỗ lãnh đạo, đòi sống đòi đăng xuất, nhất quyết phải gả cho em trai con. Trong lòng mẹ thấy nghẹn cục tức. Cô ấy đã kết hôn với Thạch Đầu rồi. Trong lòng mẹ dù có không vui, cũng không thể cứ đối đầu với cô ấy mãi. Cô ấy là người sẽ sống cả đời với Thạch Đầu. Hai người mà cứ lúc đục thế này, người khó xử nhất là Thạch Đầu. Mẹ biết chứ, con tưởng mẹ không hiểu mấy chuyện này sao? Nhưng tâm tính cô ta không chính trực, nhân phẩm không ra gì. Thạch Đầu là đứa trẻ có tiền đồ nhất nhà họ Chu. Không thể để vợ làm nó bị vạ lây được. Con nhìn bộ dạng cô ta bây giờ xem, có chỗ nào giống một người vợ hiền dâu thảo. Mẹ ở lại đây chính là để trấn chỉnh cô ta, là để dạy bảo nó, tránh để nó quản cái nhà của thằng Thạch, rồi lại tuồn hết đầu nhà họ Chu mình về nhà ngoại. Cũng để nó học lại cách làm người, không lại rước họa cho thằng Thạch. Ba cứ lên Dạ Thành ở với thằng Thạch vài năm, vợ nó sau này chắc chắn sẽ sinh con thôi. Ba ở lại đó còn giúp nó chăm cháu được mấy năm. Tôi cũng nghĩ thế. Tôi chỉ sợ nó đối xử không tốt với con bé Tiểu Hoa. Đợi con bé lớn chút rồi tôi mới về. Mày đến đây làm gì? Tao đến để đưa thư. Đây là thư ông bà nội viết cho mày. Cút ra ngoài đi Lưu Duyệt Duyệt. Mày điên rồi à? Có bệnh thì đi khám đi. Mày tưởng tao thèm đến đây chắc? Nếu không phải để đưa thư của ông bà, mày nghĩ tao rảnh mà đi tìm mày à? Nếu đã là thư họ viết cho tao thì cứ gửi bưu điện là được. Cần gì mày phải nhiều chuyện. Đúng là đồ chó bắt chuột, lo chuyện bao đồng. Đang nói cái loại người như mày đấy. Đã không muốn tìm tao, thế lần trước mày bám đuôi chị Ngô Ngọc Phân đến đây làm gì? Một ngày không bị mắng là mày thấy ngứa ngáy à? Lưu Duyệt Duyệt, mày đúng là trùm lừa đảo. Ông bà cứ tưởng mày tốt đẹp lắm. Ngay cả trong thư viết cho tao cũng bảo tao phải khuyên nhủ mày. Con nói cái gì mà mày bị người ta lừa gạt? Bị người ta dắt mũi. Cái hạng như mày thì ai lừa nổi? Nhà cửa với cả công việc của bố tao, rõ ràng là mày cố tình. Mày chỉ muốn gia đình tao sống không yên thôi. Mày bắt đầu có não từ khi nào thế?
Lưu Diệt Diệt, dù sao mày cũng là người nhà họ Lưu. Bố mẹ mày mất rồi, là ông bà nuôi mày khôn lớn. Mày trả ơn họ như thế này đấy à? Thật nên để họ đến mà xem cái bộ mặt thật của mày. Trả ơn, mày cũng dám thốt ra hai từ đó à? Cái nhà ở quê là ai xây? Công việc của bố mày là do ai mà có? Cả nhà mày đã đối xử với tao như thế nào? Mày còn ở đây đòi bàn chuyện trả ơn với tao à? Mày có xứng không? Bố mẹ tao ra đi, phần lớn tiền bạc đều để lại cho họ. Tao chưa từng dùng một xu nào của họ. Việc trong nhà cũng toàn một tay tao làm hết. Cháu không ăn không của nhà mình miếng cơm nào cả. Lưu Diệt Diệt, tôi không thẹn với lòng với bất kỳ ai. Ai cũng có quyền chỉ trích tôi. Nhưng cô và người nhà cô thì không có tư cách đó. Lưu Diệt Diệt, cô giỏi lắm. Có giỏi thì nói mấy lời này cho ông bà nội nghe đi. Để xem họ có vả sấp mặt cô không. Họ có vả tôi hay không thì tôi không biết. Nhưng tôi biết chắc chắn tôi sẽ vả cô. Cô dám đánh tôi sẽ liều mạng với cô. Lưu Hân hét lên rồi lao tới. Đồng chí Lưu Hân, ai cho phép cô đến trước cửa nhà tôi để hành hung vợ tôi vậy? Anh ta đang nói cái gì vậy? Ai hành hung ai cơ? Tôi đã nhìn thấy rất rõ ràng. Lúc nãy cô đột nhiên lao về phía vợ tôi. Cô muốn đánh cô ấy. Anh nói bậy, rõ ràng là chị ta đánh tôi. Tôi có nhân chứng. Tôi của thật đã thấy đồng chí Lưu Hân hùng hổ lao thẳng về phía đồng chí Lưu Diệt Diệt. Có chuyện gì vậy? Có chuyện gì vậy? Phó doanh trưởng Chu, vợ anh định tác động vật lý vợ tôi đấy. Sao em lại đánh người ta? Em đánh người ta ở đâu rồi? Là chị ta đánh em, anh nhìn mặt em này. Doanh trưởng Trần, anh xem rõ ràng là hai người xô xát. Sao anh có thể nói vợ tôi tác động vật lý vợ anh được? Ai chứng minh được là vợ tôi đánh? Vợ tôi tính tình hiền lành. Bình thường đến con kiến cô ấy còn không nỡ làm hại. Cô ấy sẽ không bao giờ đánh người. Còn vợ anh định tác động vật lý vợ tôi là sự thật, tôi và chỉ đạo viên Lưu tận mắt chứng kiến. Chỉ đạo viên Lưu gật đầu. Nếu đúng là vợ tôi có đánh thì chắc chắn là do vợ anh đã làm hại cô ấy, khiến cô ấy phải vùng lên phản kháng. Ở đâu có áp bức ở đó có đấu tranh. Đây là lời thủ trưởng đã nói. Đúng vậy, tôi đã phản kháng. Cô ta vừa mới mắng tôi. Cô đã làm tổn thương vợ tôi thế nào? Nói đi. Doanh trưởng Trần, phụ nữ cãi nhau là chuyện thường tình. Hai người họ còn là chị em họ nữa. Chị em xô xát tí lại càng bình thường hơn. Chúng ta nên chuyện lớn hóa nhỏ thôi. Chuyện nhỏ hóa không? Bỏ qua đi mà. Đồng chí Lưu Hân phải xin lỗi vợ tôi. Tất nhiên cô ta cũng có thể không xin lỗi. Nhưng cô ta đánh vợ tôi cũng như đang đánh tôi vậy. Vậy chúng ta hãy dùng cách của đàn ông để giải quyết vấn đề đi. Chuyện của phụ nữ cứ để phụ nữ tự giải quyết với nhau thì hơn. Cánh đàn ông chúng ta đừng nên xen vào. Xin lỗi người ta đi. Lưu Hân uất ức không nhịn được. Nước mắt cứ thế tuôn rơi lã chã. Khóc cái gì mà khóc? Làm sai thì xin lỗi người ta một tiếng là xong. Đó là chị họ của em, chứ có phải người ngoài đâu. Có gì mà phải khóc? Đừng có tiểu thư quá. Nghe anh ấy nói vậy, Lưu Hân lại càng khóc dữ dội hơn. Cô ta bịt mặt chạy thẳng đi luôn. Thật sự rất xin lỗi. Tôi về sẽ dạy bảo cô ấy cẩn thận. Tôi thay mặt cô ấy xin lỗi chị và chị dâu nhé. Châu, phó doanh trưởng về nhất định phải khuyên bảo cô ấy đấy. Chuyện của tôi và cô ấy mọi người đều biết rõ. Vốn dĩ đã rất khó xử rồi, sau này tốt nhất là nên ít tiếp xúc thôi. Chu Lôi gật đầu. Tôi vẫn luôn làm như vậy. Chỉ là cô ấy đã tự ý đến tìm vài lần rồi. Cô ấy vẫn còn trẻ con quá, chưa hiểu được những lời đàm tiếu sau lưng khó nghe thế nào đâu. Đúng là vậy, vẫn là chị dâu suy nghĩ thấu đáo. À, cảm ơn anh nhé. Cảm ơn vì những gì anh vừa nói. Cảm ơn anh đã đứng về phía em vô điều kiện. Này Tiểu Trần, mau nhận lấy đồ đạc nhà cậu đi này. Cả máy khâu và xe đạp cậu mua nữa đều là đồ nhà cậu cả đấy. Tiểu Trần kiếm được 2 cái phiếu này chẳng dễ dàng gì. Vừa có phiếu là mua về ngay lập tức đấy. Tôi nghe ông nhà tôi nói nhà cô mua máy khâu với xe đạp rồi à? Đúng rồi, Trần doanh trưởng nhà cô giỏi thật đấy. Lẳng lặng mà kiếm được hẳn 2 cái phiếu. Tôi cũng đang tính khi nào đi mua cái máy khâu đây. Lũ trẻ ở nhà nghịch ngợm lắm. Quần áo mặc chưa được mấy ngày đã hỏng. Có cái máy may này cũng đỡ cho em phải khâu tay. Chị dâu muốn dùng thì cứ qua nhà em mà dùng. Thế thì tốt quá rồi. Tiểu Trần này, miến chua cay vợ cậu làm lần trước đúng là đỉnh thật. Vừa chua vừa cay, cực kỳ đưa miệng. Tôi bảo vợ tôi học theo, cô ấy lại bảo tôi chê cô ấy nấu ăn dở. Tôi đúng là oan quá mà. Cậu về nói với vợ cậu một tiếng, bảo cô ấy dạy thêm vài món ngon nữa, để tôi còn được ké chút lộc ăn uống. Muốn ăn hả? Về mà bảo vợ ông ấy. Tiểu Trần, lão Trần, doanh trưởng Trần, đợi tôi với. Đừng đi nhanh thế chứ. Em Diệt Diệt, eo em sao thế kia? Không có gì đâu ạ. Lúc bê đồ em không cẩn thận nên bị trẹo một chút. Thế thì em phải chú ý đấy. Đừng cậy mình còn trẻ mà coi thường. Dạo này đừng làm việc nặng quá. Chị dâu lát nữa qua nhà em một chuyến nhé. Dưa muối em làm ăn được rồi. Chị cầm một ít về ăn thử. Được thôi, cái món đó gọi là cơm rượu phải không? Em đã bắt đầu làm rồi à?
Hôm qua về em làm luôn rồi. Đang đợi lên men ạ. Hai người vừa đi vừa chuyện trò thì gặp chị dâu Tú Lan. Em Duyệt, sắc mặt hôm nay trông tươi tắn quá. Không biết năm nay ban quản lý còn tổ chức nữa không? Để chị em hậu phương chúng mình biểu diễn văn nghệ. Chắc là thôi rồi. Tiết mục năm ngoài chán ngắt. Có điệu múa ương ca thôi mà còn có người bị ngã trên sân khấu nữa. Mấy cô gái bên đoàn văn công kia cứ gọi là cười nhạo bọn mình suốt. Đó là do Ngô Ngọc Phân không biết cách tổ chức. Trời lạnh như cắt thế kia mà cô ta bắt mọi người cởi áo khoác từ sớm. Rồi cứ đứng ở phía sau tập đi tập lại. Đến lúc lên sân khấu thì chân tay đông cứng hết cả rồi. Không ngã mới là lạ đấy. Tết dương lịch tụi mình còn được xem biểu diễn không? Có chứ, chỉ cần không có việc gì đột xuất. Năm nào chẳng có. Ngoại trừ đoàn văn công ra, trong quân đội ai mà có tài lẻ này cũng có thể đăng ký tham gia. Em Duyệt, em mới tới nên không rõ. Hậu phương chúng ta năm nay mà có tiết mục, ban quản lý chắc chắn sẽ tìm em đấy. Mấy ngày nay xem sách thế nào rồi? Đã xem xong chưa? Mỗi ngày cháu chỉ xem xong được một bài thôi ạ. Xem hết cả quyển chắc phải mất hơn 5 tháng mất. Cứ từ từ mà xem, cái này không vội được. Nếu cháu mà xem xong trong vài ngày thì sau này ông sẽ không cho cháu mượn sách nữa. Chỉ đọc nguyên văn mà không chịu tìm hiểu kỹ thì chẳng khác nào cưỡi ngựa xem hoa. Đó không phải là thái độ học y. Cháu dành thời gian mỗi ngày đọc một bài, chứng tỏ cháu đang thực sự đọc rất nghiêm túc để thấu hiểu nội dung trong sách. Lưu Duyệt nghiêm túc gật đầu. Chỗ nào không hiểu cứ đến hỏi ông. Lưu lão đại phu khi nói về y thuật ánh mắt sáng ngời, nói năng cực kỳ lưu loát, nhưng y lý khó hiểu từ miệng ông nói ra lại trở nên cực kỳ dễ hiểu. Lưu Duyệt vốn thấy những chỗ tối nghĩa khó hiểu, nghe ông giảng xong liền bừng tỉnh đại ngộ. Lưu lão đại phu, nếu ông có thể đem những y thư ông sưu tầm dịch ra thành lời lẽ bình dân thì tốt quá. Như vậy khi đọc sách sẽ dễ tiếp thu hơn nhiều. Sao mà làm thế được chứ? Ông đừng giận, cháu chỉ nói thế thôi. Cháu nghĩ nhà nước vì muốn bà con mình tiện việc biết chữ nên mới sáng tạo ra chữ giản thể. Thực ra sách y cũng có thể như vậy. Như thế những người thích đông y sẽ không vì những con chữ khó hiểu này mà nản lòng bỏ cuộc nữa. Cháu nói vậy cũng có lý. Ngày hôm sau Lưu Duyệt thấy chị Quế Anh. Chị ấy đi căng tin mua rất nhiều sổ tay. Bố chồng chị chẳng biết định làm gì, nhờ chị mua cho nhiều sổ thế này, bảo dùng chỗ đơn vị phát đi mà ông vẫn bảo không đủ. Xem ra Lưu lão đại phu đã quyết định rồi và đã bắt đầu hành động rồi đây. Chờ tôi xem xong cuốn này đã. Có phải là có thể thấy lúc ông ấy vừa ra là nói ngay không? Chị dâu, em thấy bác sĩ Lưu thường phơi thuốc. Giờ ông ấy không khám bệnh nữa. Số thuốc đó quyên góp hết rồi sao? Không chỉ có bấy nhiêu chồng ở nhà đâu. Cứ hè đến mùa xuân, ông ấy lại nhờ bọn trẻ lên nồi hái thuốc giúp, trả cho bọn nhỏ mấy hào mấy xu. Đám trẻ đó thích lắm luôn. Sang năm mới em sẽ thấy thôi. Nhà chị ngày nào cũng có trẻ con đến chơi. Em Duyệt, chị dâu gọi em có việc gì thế? Chuyện là thế này, hội gia quyến mình luôn có truyền thống tập văn nghệ mừng Tết dương lịch. Năm nay ban đại diện gia quyến đã bàn bạc rồi, dự định sẽ có 2 tiết mục, một hát, một múa. Hôm Tết dương lịch diễn một trận cho tưng bừng. Một là để thêm không khí vui tươi cho đơn vị, hai là cho mấy cô gái ở đoàn văn công thấy hội gia quyến mình không chỉ biết lo việc nhà mà tinh thần cũng chẳng thua kém ai đâu. Những người mới đến như em nhất định phải tham gia, không được thiếu nhiệt tình đâu đấy. Em khỏe mạnh như vậy, hay là đi múa đi. Tranh thủ thời gian này, hội gia quyến mình biên soạn một điệu múa thật hay, khiến mọi người phải lắc mắt luôn. Nghe nói năm ngoài lúc hội biểu diễn có người bị ngã trên sân khấu ạ. Em cũng thạo tin gớm nhỉ. Đúng là có chuyện đó thật. Năm nay mình rút kinh nghiệm, chọn người không dựa vào tự nguyện mà xem có năng khiếu hay không, có gánh vác được không. Chị dâu, em không có năng khiếu múa đâu. Đến múa ương ca em còn chẳng biết. Phải tập mới biết có khiếu hay không chứ. Đừng có nghĩ đến chuyện từ chối thẳng thừng nhé. Chính miệng em nói sẽ ủng hộ công việc của hội gia quyến mà, lời nói không được rút lại đâu. Được rồi, em chờ thông báo của chị. Cháu Khôn không cản đường. Cô lại chửi tôi đấy à? Cô không làm con chó chặn đường là được chứ gì. Cô tự chúc lấy thì trách ai được. Cô tưởng tôi muốn tìm cô chắc. Chính mồm cô nói đấy. Tôi không đụng cô thì cô cũng đừng có đụng vào tôi. Lúc họp cô nhảy ra gây sự với tôi làm cái gì? Tôi muốn hưởng ứng lời kêu gọi của hội phu nhân, tích cực tham gia tiết mục do hội phu nhân tổ chức. Có vấn đề gì sao? Cô cũng tự tin gớm nhỉ. Hát một bài mà ai cũng biết, mà đã tưởng cái tiết mục đó là của mình rồi. Thật là nực cười. Nếu cô không nhảy ra thì đó đã là tiết mục của tôi rồi. Tiếc là giờ nó thuộc về tôi. Nếu là người khác hát bài này thì hát cũng thôi, nhưng cô hát bài ngôi sao lắc đầu là không được. Tôi nhất định phải giành lấy cho bằng được. Cô còn nói là không cố ý à? Cô chính là không muốn thấy tôi sống tốt.
Đúng đấy, một kẻ đứng trên bục giảng đọc sách, còn run lẩy bẩy như cô, mà cũng đòi lên sân khấu hát hò. Em là đến lời bài hát còn chả nhớ nổi đâu. Cứ đợi mà xem. Tôi sẽ cho xem cô làm trò hề trên sân khấu. Khó cho cô vẫn còn nhớ chuyện hồi đi học. Vậy chắc cô cũng chưa quên. Ai là người đã dạy cô hát bài đó đâu nhỉ? Em Duyệt Duyệt, đi thôi. Đi theo chị nào. Chị đợi một chút. Chị định đưa em đi đâu vậy? Đến đoàn văn công. Ban nhạc không có thời gian tới nên mình tự qua đó. Lưu Duyệt Duyệt cứ ngỡ là mọi người đều đi. Ai ngờ đến nơi mới phát hiện ra chỉ có mỗi mình cô ấy. Em Duyệt Duyệt à, em hãy luyện tập cho tốt nhé. Đây là đích thân hội trưởng Cố dặn dò. Bảo em phải tập rất kỹ với ban nhạc để tránh làm chậm tiến độ của mọi người. Chị đã chào hỏi trước rồi. Em cứ ở đây chờ là được. Cô là đồng chí Lưu Duyệt Duyệt phải không? Chào cô, tôi là đội trưởng ban nhạc. Bài hát cô thuộc rồi chứ? Thuộc rồi ạ, mình bắt đầu thử một lượt nhé. Để xem cô nắm bắt tông nhạc có chuẩn không. Hát xong một lượt, đội trưởng Lý gật đầu. Rất tốt. Chúng ta hát cùng nhạc một lượt nào. Thời gian tập luyện của Lưu Duyệt Duyệt không dài. Sau khi được sửa lỗi vài lần, đội trưởng Lý nói, hôm nay đến đây thôi. Cô về nhà tập luyện thêm theo nhịp điệu hôm nay nhé. 3 ngày nữa cô lại tới. Cũng vào giờ này. Làm phiền mọi người rồi. Cảm ơn ạ. Sao chị lại trang điểm cho tôi thành thế này? Mắt đen quá rồi này. Mặt với môi cũng đỏ quá mức. Dù chị có không thích tôi, cũng không được cố tình vẽ tôi thành thế này chứ. Cô bảo ai cố tình hả? Có giỏi thì nói lại lần nữa xem. Lúc Lưu Duyệt Duyệt kết hôn, chị trang điểm cho chị ta đẹp thế. Đến lượt tôi chị lại làm ra nông nỗi này. Tôi biết chị và Lưu Duyệt Duyệt quan hệ tốt. Có biết thế nào là trang điểm sân khấu không? Nếu không biết, thì ra phòng khác mà xem. Để mở mang tầm mắt đi. Có ý kiến với tôi thì cứ nhắm vào tôi đây này. Cô bắt nạt Tôn Ánh làm gì? Người ta nãy giờ trang điểm cho cô nghiêm túc thế nào. Chúng tôi đều nhìn thấy cả. Cô hay thật, không cảm ơn người ta thì thôi. Vừa mở miệng đã mắng người ta cố tình làm cô xấu đi. Để người của đoàn văn công biết được, họ sẽ nghĩ gì về khu tập thể chúng ta đây? Cô đấy cái đồng chí này, sao lại để xảy ra hiểu lầm như thế chứ? Mau xin lỗi tiểu Tôn đi. Lưu Hân không dám đắc tội Ngô Ngọc Phân, chỉ đành uất ức nói một câu xin lỗi. Tiết mục tiếp theo do hội gia đình gửi tới. Đơn ca, bài ca san hô. Lưu Duyệt Duyệt kìa, vợ cậu ra rồi đấy. Xem kìa, đừng làm ồn. Đồng chí Lưu Duyệt Duyệt mặc quân phục trông xinh thật đấy. Trong tay tôi mà có cái gì là tôi nhét vào mồm cậu ngay rồi. Lưu Duyệt Duyệt vừa đứng vững, Lưu Hoan liền lén lút từ trong góc đi ra, lấy một chiếc đồ chơi gia định cắt dây điện Marco dâu. Cô đang làm cái gì vậy? Tiếng quát tháo đột ngột vang lên, khiến Lưu Hân ngã bệt xuống đất. Nó phản bác theo bản năng, tôi không có làm gì hết. Tôi chẳng làm cái gì cả. Cô muốn phá hoại hả? Tôi tận mắt thấy cô cầm dụng cụ định cắt dây điện. Còn dám nói dối sao? Cô còn ăn trộm dụng cụ của đoàn văn công chúng tôi nữa. Cô không chỉ là kẻ phá hoại, mà còn là một tên trộm. Cô bị điên à? Cô có biết cái Marco dâu này bao nhiêu tiền không? Nó cắt dây Marco dâu để làm gì? Còn làm gì được nữa? Phá hoại để người trên sân khấu không hát được nữa chứ sao? Đây chẳng phải là phá hoại của công sao? Nó bị ngốc à? Không muốn người trên đó hát thì cứ rút dây ra là được rồi mà. Nhân chứng vật chứng đều có đủ. Kẻ xấu xa như thế này nên giao cho tổ thanh tra, để họ thẩm tra nó cho kỹ vào, để xem nó có phải gián điệp được phải tới để phá hoại. Không nhé, tôi không có. Tôi chỉ thấy mấy thứ này hơi bừa bộn, nên định bụng giúp thu dọn thôi. Cô biết làm không mà đòi dọn. Không thấy chữ dán trên tường hả? Vui lòng không tự ý đụng vào.